Phạm Tiến xin chào các bạn. Hiện tại thì mình đang có mặt tại Suối Tân, Cam Lâm, Khánh Hòa. Thì tại đây có một khu nhà trọ đang bị bỏ hoang. Thì tại đây là từng có một cái vụ án là một cô gái thuê phòng bị sát hại. Và hiện tại thì những căn phòng ở đây bị bỏ hoang và rất là rùng mình khi mà tiếp cận luôn. Và mình khi mà đến Nha Trang thì được bạn Hiếu Mập Vlog chia sẻ về địa điểm này. Thì trong khu phòng trọ này vẫn còn giữ lại hiện trường, và đặc biệt là duy nhất cái phòng mà cô gái bị sát hại là còn đồ đạc. Thì bên trong ra sao và như thế nào thì Phạm Tiến xin mời các bạn cùng theo chân mình vào bên trong để khám phá và tìm hiểu. Khu phòng trọ thì nằm nơi đây cũng khá là phức nha các bạn, và bị bỏ hoang. Thì nếu mà hỏi người dân thì người ta cũng sẽ biết, nhưng mà người ta sẽ ngại lên sóng cho nên thì không có chia sẻ được. Thì để mà tìm hiểu và thông tin về vụ việc thì chắc là Cảnh sẽ đọc lại bài báo mà bạn Hiếu Mập đã chia sẻ cho mình. Đó là bài báo từ Công an Nhân dân. Đây, bài báo trên Công an Nhân dân, và phòng này là cái phòng nơi cô gái bị sát hại và đồ đạc vẫn còn này các bạn. Thì bắt hung thủ sát hại người tình trong phòng trọ sau 12 giờ chia nóng. Đây đó các bạn, đây là báo Công an Nhân dân này các bạn, và đây là dãy phòng trọ đó. Thì mình không thể nào mà bịa chuyện được. Thì những nơi nào mà có dẫn chứng, có câu chuyện và bài báo như thế này thì mình sẽ chia sẻ với lại các bạn. Thì vụ việc này xảy ra vào năm 2020 nha các bạn. Sau 12 giờ kể từ khi phát hiện ra vụ án mạng và sau hành trình ngược xuôi hơn 600 km, các trinh sát hình sự, điều tra viên phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt hung thủ sát hại người tình đang ẩn mình dưới tên tuổi của một người khác để dẫn giải về trại tạm giam Công an tỉnh Khánh Hòa rạng sáng ngày 28 tháng 10. Vụ án mạng được phát hiện vào tầm 21 giờ đêm ngày 26 tháng 10. Lúc đó anh Nguyễn Hữu Hòa, sinh năm 1989, trú ở thôn Đồng Câu, xã Suối Tân, huyện Cam Lâm, và bạn gái là Nguyễn Thị Thanh Thủy, sinh năm 1991, trú ở thôn Lương Sơn 3, xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang, đến khu vực nhà trọ của ông Huỳnh Anh Tuấn, sinh năm 1968, trú ở thôn Dầu Sơn, xã Suối Tân, huyện Cam Lâm. Họ đến tìm người bạn gái là Huỳnh Thị Úc, sinh năm 1992, trú ở thôn Lương Sơn 2, xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang. Đơn phương bỏ việc làm tại công ty trách nhiệm công ty TH Vĩnh Phương ở xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang từ ngày 22 tháng 10, trong khi điện thoại luôn tắt máy. Đến nơi, Hòa và Thủy bất ngờ phát hiện mùi hôi tanh từ bên trong phòng trọ. Phía dưới cánh cửa ra vào có vết máu khô. Qua khe cửa, họ thân người chùm chân, chỉ ló dạng hai chân. Linh cảm có chuyện chẳng lành nên Hòa và Thủy khẩn báo vụ việc với công an xã Suối Tân. Khi công an huyện Cam Lâm phá cửa phòng vào bên trong, phát hiện chị Huỳnh Thị Úc tử vong bởi 4 vết thương ở vùng ngực trái do tác động của vật sắc nhọn. Ngay trong đêm ngày 26 tháng 10, Đại tá Trần Hữu Tượng, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa chỉ đạo một tổ công tác tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi nạn nhân. Từ kết quả khám nghiệm, tổ công tác nhận định chị Úc bị người khác đâm thấu tim bằng dao. Thời điểm nạn nhân tử vong đến khi phát hiện đã 4 ngày đêm. Trong lúc cơ quan điều tra đang khám nghiệm hiện trường và tử thi thì một nữ đồng nghiệp nạn nhân đến khai báo. Chiều ngày 22 tháng 10, Úc điều khiển xe máy AB từ xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang đến nhà trọ ở Suối Tân, huyện Cam Lâm, nhưng do hết xăng bất chợt nên phải gửi tại phòng trọ một nữ đồng nghiệp rồi mượn xe máy Suret để tiếp tục hành trình. Thế nhưng chiếc xe máy này đã biến mất nên không loại trừ khả năng hung thủ giết người cướp tài sản. Ngay trong đêm, một mũi trinh sát do Thượng tá Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Nguyễn Sĩ Hân tiến hành xác minh mối quan hệ sinh hoạt của nạn nhân và đã xác định chị Huỳnh Thị Úc có chồng và 2 con nhưng đã ly thân. Sau một thời gian làm công nhân công ty Vĩnh Phương, Úc có quan hệ tình cảm với Dương Cao Quá, sinh năm 1988, nhân viên phụ
phục vụ công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Hải Sơn ở khu công nghiệp Suối Dầu. Nhưng đối tượng này tự ý bỏ việc từ ngày 23 tháng 10. Kiểm tra lý lịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Hải Sơn, các trinh sát được biết Dương Cao Quá đăng ký nhân khẩu ở xã Phước Thiện, huyện Tuy Phước, Bình Định. Điều bất ngờ là sau khi liên lạc và đề nghị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định hỗ trợ xác minh thông tin nghi can, thì nửa giờ sau các đồng nghiệp khẳng định từ lâu nay Dương Cao Quá ở nhà, chưa bao giờ làm nhân viên cho doanh nghiệp nào ở Khánh Hòa. Tuy nhiên, trong số 5 anh chị em của Quá, có một người là Dương Cao Chí sinh năm 1982, có gương mặt gần giống như Hóa. Sau khi lập gia đình, Chí khẩu về huyện Phú Yên và mới về thăm gia đình trong đêm ngày 26 tháng 10, nên Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định mời hai anh em Chí, Hóa đến công an xã Phước Thuận trong sáng ngày 27 tháng 10 cùng thời điểm. Sau một thời gian đấu tranh khai, Dương Chí khai nhận là hung thủ sát hại chị Huỳnh Thị Út do vợ chồng bất hòa tình cảm dẫn đến ly thân, nên Chí về vay vợ mượn lý lịch của em ruột Dương Cao Quá. Đại loại là cái vụ việc này đã có rất lâu rồi, và đây là ngôi nhà và còn rất là nhiều đồ cúng. Nếu mà đọc hết cái bài báo và cái câu chuyện của cái sự việc này thì rất là dài luôn. Thì đại loại là cái người tình cũ đã không chịu được sự việc là chia cách của nhau nên đã sát hại, và những vật dụng và quần áo ở đây vẫn còn giữ như in, không ai dám sơ rớ hay là di dời. Tất cả các phòng người ta đều bỏ đi hết và không ở. Và phòng này thì các bạn có thể thấy là những cái đồ vật, rồi dụng cụ son, nồi niêu, bếp ga, điện, rồi thùng nước này kia đồ vẫn còn ở đây. Và nhà vệ sinh thì cũng đã lên riêu bụi và đồ quần áo cũng treo và giữ nguyên hiện trạng, không ai đá động tới, và những đồ vật này giữ nguyên hiện trường. Đây có những tờ giấy gì nè, hình như là người ta ấy vôi lên trên đất để mà che đi vết máu. Còn đây là cái cánh cửa, khi mà phát hiện vết máu thì đã trình báo công an, thì khi công an tới người ta đã phá cái cửa, phá đi cánh cửa để mà vào. Thì khi mà vào bên trong thì cái người nạn nhân đã tử vong. Còn đây là cái miếng chiếu, có lẽ là để xác nạn nhân để mà khám nghiệm tử thi rồi nè các bạn. Vào bên phòng bên trong thì cảm giác khá là ngợp, không hiểu tại sao nữa, khá là ngợp và mồ hôi mồ kê mình nổi hết trơn. Và càng đọc cái bài báo thì mình càng cảm thấy dần dần lạnh. Cái nhà lớn đó có thể là nhà của người chủ nhà. Cửa này thì phá từ bên trong nhưng mà bị bung hết. Đây có người cúng thuốc nè. Cái vết cúng thuốc với lại một ly tách. Ồ, trong đây người ta cũng cúng cái gì nhiều quá nè. Cái phòng, những cái phòng bên đây là trống rỗng thôi, không có đồ đạc gì hết, không có giữ nguyên hiện trường, nhưng mà cũng có vết nhang, là những cái vỏ nhang mà người dân người ta cúng rất là nhiều luôn nè. Nhang rồi hột quẹt, rồi có thể là một số người xấu đã lợi dụng nơi này để mà tá túc. Đây có cái bàn thờ. Đây chiếc chiếu vẫn còn đây. Các phòng đều đã dọn đi hết và hầu như là chùi lủi hết, người ta dọn đi hết. Chỉ có duy nhất cái nơi mà xảy ra vụ việc là
Còn nguyên hiện trường thôi. Ồ, nhà này người ta ở, người ta thờ gì ngút ở trên luôn nè các bạn. Cái người ở trong cái nhà này họ sợ, họ thờ cái gì mà ngút ở trên luôn. Những cái vệt trắng này có thể là vôi người ta vung vô để mà nó che khuất đi cái máu hồi xưa. Cũng quá trời luôn không? Cũng rất là nhiều luôn. Có thể có người đã đến đây cầu cơ sinh số. Khi mà mình ở trong cái căn phòng này mình cũng cảm giác rất là ngợp. Rất là ngợp. Ờ, 2020 tháng 10 năm 2020. Bây giờ đang tháng mấy ta? Mình thật sự lúc này mình cũng rất là lẩm cẩm, không biết là đầu đuôi. Hiện tại bây giờ là 22 tháng 4. Thì sự việc này xảy ra vào tháng 10. Thì đến thời điểm này thì chắc cũng 2 đến 3 năm. 2020 đến 2023 thì có thể là 3 năm. Nhưng mà nó nằm ở tháng 10. Và hiện tại bây giờ chỉ mới là tháng 4 thôi. Thì có thể là gần 3 năm. Và căn phòng khá là hoang tàn luôn. Bụi bẩn rồi nó bám, cơ tơ nhà anh nó bám lên đồ đạc. Chỉ mới có 2-3 năm thôi mà hoang tàn tới cái này. Quần áo treo mà tới nỗi là đóng tờ nhện cỡ này, khủng khiếp. Mình chỉ quay thôi chứ không dám đụng chạm vô bất cứ cái gì, vì đây là hiện trường của một vụ án. Chỉ mới 2-3 năm nay thôi, hung thủ cũng đã bắt được rồi. Nhưng mà tốt nhất là không nên đá động vào những cái đồ vật ở đây. Mình cảm giác khá là mệt luôn các bạn. Không có đến mức như là ở Lô Cốt, nhưng mà mình cũng khá là mệt. Cảm giác mà khi mà vào phòng này nó có cái gì đó rất là khó chịu luôn. Mình không biết phải chia sẻ với lại các bạn như thế nào, nhưng mà nó rất là khó chịu luôn. Cái phòng lớn này có thể là cái căn nơi ở của chủ nhà, của chủ nhà trọ. Đây có thể là nơi ở của chủ nhà trọ mà người ta cũng dọn đi luôn rồi. Ở phía bên trong thấy còn là tủ. Nơi đây khá là quang lạnh luôn các bạn. Cũng có nhiều người đến đây cúng bánh trái rồi nhang đèn rồi nhiều lắm kìa. Mình cảm giác khá là mệt luôn á. Ở đây còn có một cái bát hương ở phía trước của cái dãy phòng này, có một cái phòng tên để bát hương. Ui, đèn cày kìa, đèn cày bánh trái rồi kìa. Cái người mà giết đâm 4 nhát dao vào ngực trái người tình khiến nạn nhân tử vong. Sau khi lấy chân quấn xác Út đặt xuống nền nhà, Chí cướp 300.000 đồng cùng chiếc xe máy Chevrolet lên Lâm Đồng bán cho một tiệm kinh doanh xe máy ở phường 9 thành phố Đà Lạt, rồi trở về nhà cha mẹ ở xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước, Bình Định. Được một đêm thì bị bắt giữ.
Vậy là bị đâm 4 nhát ngay ngực. Hồi nãy giờ cái ngực mình cũng hơi bị khó chịu quá. Không, thật sự luôn á, không phải là mình đọc bài viết rồi mình tưởng tượng đâu, nhưng mà khi mà vào đây cái ngực mình nó bị nhói nhói á, cảm giác rất là sao ấy, khó chịu lắm. Rồi sau khi mà sát hại xong á, đâm 4 nhát á, thì quấn vải lại và để xuống ở dưới cái sàn nhà này. Nếu mà ai có căn có số á, thì chắc là có thể nhìn thấy được những điều mà mình không thấy được. Tại vì những người có căn số thì họ sẽ dễ dàng nhìn thấy được những cái mà người thường không thấy. Còn mình không thấy nhưng mà mình cảm nhận được, và mình cảm giác như là đang bị lối ngay phần ngực, cũng rất là khó chịu các bạn. Ghê quá. Ở đây nó vừa ngợp mà cái ngực mình nó lối, nó khó chịu, nó cứ nhói nhói. Hồi nãy giờ mình cảm giác mình không biết sao, khi mà đọc ra thì mình thấy là nó có cảm giác giống gì, có cái tiếng động gì. Trời, ai cúng cái gì mà nghi ngút ở phía trước nha. Một cái ly nhựa và cắm rất là nhiều nhang ở ngay phía trước phòng trọ, nơi mà cái cô gái bị sát hại bằng 4 nhát dao. Cúng chôm chôm, rồi mấy cái bao bì của những bịch bánh, gói bánh nè. Hình như cái nhà này cũng có thờ cái gì ở trên. Cái nhà này nãy mình vào rồi nè. Vậy là ở đây dãy trọ này chỉ có 3 phòng thôi. Chỉ có 3 phòng thôi. Nhưng mà từ khi mà xảy ra cái sự việc á, thì 2 phòng kia người ta cũng dọn đi luôn. Và cái phòng này thì không ai đá động tới và để nguyên tới bây giờ. Giữ nguyên hiện trạng luôn. Mà thật sự thì khi nãy giờ mình vào đây mình khá là mệt. Cái người mình khá là mệt, khó chịu lắm. 2 phòng đó thì hoang phế luôn, không có ai hết. Cái chiếu, kể cả cái chiếu mà để cái phần xác để khám nghiệm tử thi vẫn còn ở đó luôn. Thì mình không biết là các bạn xem qua video thấy như thế nào, nhưng mà những cái chuyến khám phá thực tế tại hiện trường như thế này nè, nó có cảm giác rất là khó mà thể giải thích được. Hồi nãy giờ mình ngay từ đầu khi mà đi vào đây và mình đang đọc lại cái bài báo, mình dẫn lại cái câu chuyện ở trên báo về cái sự việc, thì mình đã thấy rất là nhói rồi, nhưng mà mình không biết nói như thế nào, mình rất là mệt luôn. Và khi mà hồi nãy mình mới đọc thêm đoạn nữa là biết lý do của cái cô gái này chết đó, bằng 4 nhát dao đó, thì mình mới biết được là mình đang bị đau giống gì, giống như kiểu như người âm họ biết, khiến cho mình biết như vậy. Khá là ớn. 4 năm. Đây là toàn cảnh khu trọ nữa các bạn. Đây là phòng lớn và 3 phòng nhỏ. Thì chuyến khám phá của mình là đến những nơi mà thông tin được chia sẻ rõ ràng, có câu chuyện và nguồn bài viết về cái câu chuyện đó từ một cái trang chính thống, như là vừa rồi mình dẫn chứng lại từ trang báo Công an Nhân dân về cái sự việc này. Khá là mệt luôn. Các bạn thấy sao về video khám phá dãy trọ nơi mà xảy ra sự việc như vậy? Các bạn nhớ cho Phạm Tiến một like, một bình luận góp ý để mà mình ngày càng một phát triển kênh lên, và cũng như là đi quay nhiều nơi hơn, tìm kiếm những thông tin hay hơn để chia sẻ với lại các bạn. Và cũng như là nếu các bạn có biết được phế tích, tàn tích hay là một cái công trình kiến trúc cổ nào đó đang bị bỏ hoang mà muốn mình đến khám phá, thì có thể liên hệ với mình. Thì mỗi video mình đều có ghim ở dưới bình luận cái đường link fanpage Facebook của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau nha. Bye bye các bạn.